triển cũng như là hoàn thiện bản thân. Khóa học này nó rất là thực tế và hữu ích đối với công việc. Cái phương pháp học cũng khá là mới mẻ và cũng giúp cho người học có thêm được nhiều và hứng thú trong việc học tập. Ấn tượng nhất của mình là mình được gặp gỡ tất cả các quản lý cấp cao hơn mình, cũng như là học hỏi được nhiều cách giải quyết vấn đề mới. Mình thấy lớp học rất là vui, cô giáo thì hướng dẫn các bạn rất nhiệt tình. Mọi người có thể chia sẻ với nhau trong cái buổi giao lưu chung và qua đó thì mọi người sẽ có thêm được nhiều cái kinh nghiệm cũng như là hiểu thêm được về các cái tính chất cũng như là công việc đặc thù của từng bộ phận khác nhau. Đã phải xin phép với cả manager trước là khi mà đi học thì đôi khi cũng phải có thời gian xuống để giám sát cái công việc của nhà hàng, sau đó lại quay trở lại để học. Thì cái việc mà khắc phục cái vấn đề khó khăn về thời gian cũng là một cái khó. Có những hôm mà tôi cứ phải chạy lên chạy xuống cái khóa học đến rất là nhiều lần, và cái quá trình học ấy thì cũng phải đi học hỏi các bạn khác cũng như là sang phòng đào tạo để nhận lại cái tài liệu. Tôi thấy module cuối cùng nó là cùng nhau hỗ trợ để phát triển, là module tạo ra ấn tượng nhiều nhất. Module Champion trên ấy, thì nó là một cái module rất là hay. Phần huấn luyện tức là coaching. Mình tin hết với mình, đấy là cái phần mà mình có thể áp dụng được luôn vào trong công việc của mình. Module mà Champion Chain là cái module mà mình cảm thấy rất là hữu ích cho bản thân mình. Thấy cái khóa bài học làm việc tốt hơn là cái khóa học mà để lại cho em nhiều ấn tượng nhất. Thì mình tâm đắc nhất là cái module là Champion trên. Cạnh đó thì những cái module khác, ví dụ như là Think Ahead, Drive Result hay là Leading People, tất cả những cái đấy thì thật sự là những cái module đấy thì thật sự là rất là hữu ích. Mình là một tổ của Butcher, mình có những cái tiệc phát sinh urgent thì mình nếu như mình đưa những cái Champion trên tốt vào thì anh em nhân viên trong team của mình sẽ không bị động trong cái công việc và sắp xếp rất tốt và hoàn thành rất tốt. Khi mình thay đổi một quá trình quy trình trong công việc, mình đã không những là mình quyết định công việc đó mà mình đã biết là tập hợp tất cả nhân viên lại và lấy ý kiến của các bạn, sau đó là mình tìm ra phương án tối ưu. Không phải khách nào cũng giống như khách nào, mà mỗi khách lại có một cái yêu cầu khác nhau. Thì mình luôn phải tìm một cái biện pháp để thích ứng với cả nhân viên cũng như thích ứng về phía khách hàng. Như bạn của bạn, trước kia thì là bạn làm ở bộ phận ở vị trí của đất nước, nhưng mà chị thấy cái thứ nhất là bạn có sức khỏe, cái thứ hai là cái đầu óc tổ chức của bạn rất tốt, cái gì trước cái gì sau bạn biết sắp xếp công việc cho nó gọn gàng, vì thế chị đã đưa bạn ra làm thợ giảng để cho công việc nó ổn định hơn. Những khách hàng đến với Ground thì họ có những yêu cầu khác nhau theo đặc thù công việc. Trong trường hợp này thì tôi đã áp dụng được cái Leading AG đã học, chẳng hạn như là đi trước một bước. Như vậy thì cũng đã là một cái cơ hội để làm hài lòng khách hàng, cũng như là Ground cũng có thêm được cũng như là Ground sẽ mang lại được thêm trải nghiệm với khách hàng khi sử dụng dịch vụ. Theo đúng kế hoạch thì mọi người sẽ phải làm việc thêm giờ, overtime, phải làm việc cả ngày thứ Bảy Chủ nhật, nhưng anh đã sắp xếp mọi người cố gắng trong những cái thời gian nghỉ mình sẽ nghỉ ít hơn đi một chút trong thời gian 1 tháng để hoàn thành được cái dự án này, và hiện tại bây giờ dự án này đang sắp hoàn thành và còn vượt cả cái tiến độ. Nhận biết được những cái phản ứng của những cái người đồng nghiệp của mình hoặc là những khách hàng thì mình có thể nhận ra được là việc đầu tiên mình phải ưu tiên trước là cái gì. Đó chính là mình phải giải quyết cho khách trước, sau đó thì mình sẽ làm việc riêng với bạn nhân viên mới và giải thích rõ cho bạn là bạn ấy làm sai ở đâu. Trước mọi công việc thì tôi đều nghĩ trước cái gì có thể xảy ra, những cái khó khăn gì sẽ có thể xảy ra, và mình sẽ lên một cái phương án cho nó. Thì bây giờ mình đã chủ động để trao cho những cái bạn yếu đấy để trực tiếp vào làm, và sau đó mình sẽ cùng chỉ cho các bạn thấy những cái việc các bạn cần khắc phục. Và thực tế ra thì bây giờ team của mình đã rất là đồng đều, có những cái bạn còn yếu thì các bạn đã vượt được qua cái khó khăn của bản thân. Thì các
các module cũng cung cấp cho chúng tôi những công cụ để nhanh chóng thích ứng hơn đối với những sự thay đổi trong công việc, cũng như là đối với việc quan hệ khách hàng, cũng như là việc xây dựng một đội ngũ làm sao cho hoàn thiện và làm tốt các cái công việc khách sạn đề ra. Như là tạo cho mình được sự tự tin trong cách quản lý đối với nhân viên. Em không còn có sự ỷ lại và trốn tránh trách nhiệm công việc, mà em luôn luôn hướng đến cái việc là sẽ là người đứng ra để trách nhiệm. Nó giúp ích cho mình từ những cái việc rất nhỏ hàng ngày cho đến những cái công việc mà có thể mình chưa sắp xếp được, nhưng đến hiện tại bây giờ mình cảm thấy công việc của mình đã hoàn thiện một cách trơn tru. Khác thì mình đã phải tự bản thân mình điều chỉnh lại cái tôi của mình rất là nhiều. Từ đấy học Leading Agile để giúp cho tôi hiểu được cách đánh giá hay là tìm đánh giá hiểu từng thành viên trong nhóm để làm sao support mọi người, sắp xếp mọi người sao cho hợp lý để hoàn thành công việc tốt nhất. Ở bộ phận mình có rất nhiều sự thay đổi, và để thích ứng với những sự thay đổi đấy thì mình sẽ biết cách làm thế nào để thuyết phục những người khác sẽ chen theo những cái mà mình chen lên cho họ, hoặc là những cái thay đổi của bộ phận mình. Có thể mới đầu họ sẽ khó tiếp quản, nhưng sau dần dần, sau khi hiểu ra mọi việc thì mọi người sẽ nhẹ nhàng hơn để tiếp cận với những cái sự thay đổi đấy. Em đã biết quan tâm hơn đến công việc chung của cả nhóm. Cái Thinker Ahead thì tôi có thể trong áp dụng công việc, ví dụ như là lên kế hoạch trước cho các cái cuộc hội thảo to đông khách, hoặc là các cái đoàn VIP khi đến khách sạn thì chúng tôi sẽ lập kế hoạch trước. Áp dụng kiến thức vào công việc thực tế là đánh giá năng lực của mọi người và sắp xếp phân bổ công việc rõ ràng vì năng lực của mọi người, điểm mạnh, điểm yếu để có một vị trí cũng như là công việc thuận lợi hơn. Sau quá trình đó thì mình cũng biết là đồng hành cùng với những cái chuyển biến về quá trình tâm lý của mọi người trong suốt quá trình diễn ra sự thay đổi đó, để mà team cuối cùng sẽ